Lực lượng của liên quân có 14 tàu chiến, có những tàu trang bị tới 50 khẩu đại bác, có sức công phá lớn, sát thương cao. Số binh sĩ, 3.000 lính, trong đó có 450 lính Tây Ban Nha. Chỉ huy quân Pháp là Phó Đô đốc Johnny, sau được thăng làm Đô đốc. Chỉ huy quân Tây Ban Nha là Đại tá Lanzarote. Lực lượng của quân nhà Nguyễn có 2.070 lính chính quy, sau được chi viện thêm 2.000 quân từ Huế vào. Theo báo cáo của kinh lược sứ Nam Kỳ là Nguyễn Tri Phương trình lên viện cơ mật, thì trong suốt trận chiến, quân nhà Nguyễn có hơn 7.000 người tham chiến, nhưng đến tháng 10 năm 1859 chỉ còn 3.200 người tại ngũ. Ngoài ra, nhà Nguyễn còn có một hệ thống thành lũy, đồn trại, pháo đài trên bán đảo Sơn Trà và dọc hai bên sông Hàn như thành Điện Hải, thành An Hải, lũy Miếu Phụ Hạ, pháo đài Định Hải, các đồn ở Hải Châu, Liên Trì, vân vân. Trên các đồn lũy này đều được trang bị các loại đại bác khác nhau. Chỉ huy của quân nhà Nguyễn là kinh lược sứ Nam Kỳ Nguyễn Tri Phương, tổng đốc Nam Ngãi Trần Quang, hữu quân đô thống Lê Đình Lý, chưởng vệ Đào Trí, tham tri bộ hộ Phạm Khắc Thận, tham tri nội các Nguyễn Duy, tổng đốc định biên Phạm Thế Hiển. Quân Pháp xuất phát từ đảo Hải Nam, do Phó Đô đốc Johnny được lệnh phối hợp với đạo quân của Tây Ban Nha do Đại tá Lanzarote chỉ huy, đưa tàu chiến xuống phía Nam. Chiều tối ngày 31 tháng 8 năm 1858, toàn bộ lực lượng trên đã có mặt trước cửa biển Đà Nẵng. Rạng sáng ngày mồng 1 tháng 9 năm 1858, Phó Đô đốc Johnny cho người chuyển tối hậu thư tới quan trấn phủ Đà Nẵng là Trần Quang, yêu cầu quan quân nhà Nguyễn phải đầu hàng và nộp toàn bộ khí giới, đồn lũy trong vòng 48 giờ. Nhưng ngay sau khi người đem thư trở về, không chờ đợi, và chưa quá 2 giờ, Johnny đã ra lệnh cho tàu chiến bắn đại bác vào cửa sông Hàn và các đồn ở bán đảo Sơn Trà. Quân nhà Nguyễn lập tức chống trả quyết liệt. Quân giặc chia làm hai hướng tấn công. Hướng thứ nhất, gồm 3 tàu chiến, tập trung đánh phá các đồn ở bán đảo Sơn Trà. Hướng thứ hai, gồm một bộ phận tàu tiến tới cửa sông Hàn để tấn công đồn Đông và đồn Tây đang án ngữ. Trước uy lực của giặc, đồn Đông và hầu hết các đồn lũy khác phía đông sông Hàn nhanh chóng bị thất thủ. Sáng hôm sau, ngày mồng 2 tháng 9, quân giặc tiếp tục tấn công đồn Tây rồi nhanh chóng đổ bộ lên bán đảo Sơn Trà, rồi chiếm lấy thành An Hải và Điện Hải ngay sau đó. Quân nhà Nguyễn vừa đánh vừa lui về phòng tuyến Liêu Trì trước huyện Hòa Vang để ngăn giặc vào nội địa. Đánh chiếm được Sơn Trà, quân giặc tiến vào nội địa, đánh tan phòng tuyến của quân nhà Nguyễn ở xã Mỹ Thị, rồi tràn sang chiếm xã Cẩm Lệ. Hữu quân Lê Đình Lý tử trận trong trận chiến này. Tin giặc đánh Đà Nẵng nhanh chóng truyền ra kinh thành Huế, vua Tự Đức liền sai chưởng vệ Đào Trí vào Đà Nẵng hiệp cùng tổng đốc Trần Quang. Nhưng khi tướng Đào Trí tới nơi thì các đồn lũy ở Sơn Trà đã thất thủ. Sau đó hữu quân Lê Đình Lý cùng tham trị bộ hộ Phạm Khắc Thận được lệnh đưa 2.000 quân vào ứng cứu. Tổng đốc Trần Quang bị cắt chức vì tội án binh bất động, chưởng vệ Đào Trí được lệnh lên thay, tham tri nội các Nguyễn Duy được cử giữ chức chỉ huy quân thứ Quảng Nam. Khi giặc đánh chiếm được xã Cẩm Lệ và hữu quân Lê Đình Lý tử trận, tướng Hồ Đức Tư trấn giữ đồn Hóa Khuê bị bắt giam và cách chức. Thống chế Chu Phúc Minh được thay giữ chức quận đốc quân vụ. Kinh lược sứ Nam Kỳ là Nguyễn Tri Phương được điều động làm tổng thống quân vụ Quảng Nam. Tổng đốc định biên Phạm Thế Hiển được điều động làm tham tán. Cả hai lập tức ra Đà Nẵng để chống giặc. Trước tình thế giặc đang mạnh và tấn công ồ ạt, tướng Nguyễn Tri Phương đã chủ trương cho đắp lũy từ Hải Châu đến Phúc Minh, Thanh Giảng để bao vây giặc ngoài mé biển, thực hiện chiến lược vườn không, nhà trống, tiến đánh du kích, tránh đối đầu trực diện trước hỏa lực mạnh của giặc. Bị quân nhà Nguyễn bao vây cô lập ngoài mé biển, suốt 5 tháng liền, quân giặc bắt đầu gặp phải nhiều khó khăn, mệt mỏi và hao mòn bởi dịch bệnh, thời tiết và thiếu lương thực. Ngày mồng 2 tháng 2 năm 1859, tướng Johnny lúc này được phong lên làm đô đốc, quyết định chỉ để lại 1/3 quân số và 6 tàu chiến, còn lại rút hết vào Nam để thực hiện chiến lược xâm lược mới.